Mình sẽ hướng dẫn các bạn cách nấu bún thịt viên. Bún thịt viên không cần xương heo nha, chỉ với vài cái đầu tôm và một ít tôm khô, cho ra vị ngọt ngào thanh mát không kém phần hấp dẫn đâu các bạn. Không có mỡ nữa, không sợ mập, ít tốn thời gian nữa nè, dễ nấu, ăn mọi bữa trong ngày, có thể thay cho bữa ăn chính luôn. Đầu tiên mình sẽ cho vào nồi nửa muỗng canh dầu. Tiếp theo mình sẽ cắt đôi 3 củ hành tím lớn khoảng 30g. Rồi cho vào nồi phi cho thơm và hơi vàng. Sau đó mình sẽ cho đầu tôm vào rang. Đầu tôm và tôm khô này mình đã rửa sạch và để khô rồi mới rang nha. Vì đầu tôm của mình quá ít đó, nên mình sẽ dùng thêm tôm khô nữa nha. Khi thấy đầu tôm chuyển màu thì mình tiếp tục cho 70g tôm khô vào rang cùng. Nhớ là mình rang với lửa nhỏ nha các bạn. Rang cho đến khi đầu tôm và tôm khô săn lại và mình nghe mùi thơm là được ha. Tiếp theo thì mình sẽ cho vào nồi 3,5 lít nước. Sau đó cho hành tím nướng. Thêm nửa củ hành tây lớn khoảng 200g. Nếu củ nhỏ thì các bạn dùng 1 củ nha. Và thêm vào 1/3 muỗng canh muối và 20g đường phèn. Khi nước sôi lên thì các bạn hớt sạch bọt. Sau đó hạ lửa nhỏ dưới trung bình và nấu cho tôm và đầu tôm ra nước ngọt. Không cần đầy nắp nha các bạn. Dùng một trái cà chua chín. Băm nhỏ ra như thế này. Mình cắt muối cao khoảng 4 đến 5 trái cà chua. Bây giờ mình sẽ đi xào cà chua ha. Cho vào chảo khoảng nửa muỗng canh dầu. Thêm vào nửa muỗng canh hành tỏi phi thơm. Tiếp đến mình cho cà chua băm vào xào chín. Rồi mình cho ra chén. Sau đó mình cho cà chua cắt muối cao vào, mình xào sơ qua trong vòng 1 phút. Quay lại với nồi nước lèo thì mình cho cà chua băm mới xào vào trong nồi này luôn để lấy vị chua nhẹ và đồng thời cho nước lèo mình có màu đỏ tự nhiên của cà chua. Và mình tiếp tục nấu cho nước sôi riu riu như thế này ha các bạn. Để làm topping cho món bún, ở đây mình có 350g thịt heo xay. Mình cho vào thố. Tôm sau khi đã lấy phần đầu để nấu nước lèo đó, thì còn phần thịt thì mình lột vỏ, rửa sạch và băm ra. Được 150g thịt tôm, mình cho vào luôn. Ướp gia vị gồm có 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng canh hành tím và tỏi băm. Trộn tất cả lên cho đều. Rồi mình dùng tay đập mạnh vài cái xuống cho thịt nó dẻo ha. Thấm một ít dầu vào tay. Lấy một lượng nhân vừa đủ rồi mình vo viên. Các bạn có thể dùng muỗng múc viên cũng được, tùy theo ý thích nha. Quay lại nồi nước lèo thì sau khi đã nấu được 35 phút, bây giờ mình dùng vật lưới để vớt bỏ hết mọi thứ ra. Nếu kỹ hơn thì các bạn có thể lượt lại nước lèo cho trong ha. Và mình châm thêm một ít nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi nấu. Mình sẽ chuẩn bị nêm gia vị luôn. Với 3,5 lít nước lèo, mình sẽ cho vào đây nửa muỗng canh muối, 3 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh rưỡi đường, 2 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê bột ngọt. Sau đó mình cho thêm một ít nước lèo vào khuấy đều. Tiếp theo thì mình sẽ cho những viên thịt vào nồi trước. Rồi thêm cà chua vào sau cùng.
Rồi mình đổ gia vị đã pha lúc nãy vào đây luôn. Khuấy lên cho tan gia vị. Khi thịt nổi lên là đã chín rồi các bạn. Mình khuấy đều và nếm thử lại. Mình thấy rất là vừa miệng luôn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình nha. Thêm vài đầu hành lên mặt để cho thơm nè. Như vậy mình đã hoàn thành xong món bún thịt viên đơn giản và nhanh gọn rồi. Cho bún ra tô nè. Cho hành ngò và một ít tiêu nữa. Chan nước lèo nóng hổi với vài viên thịt cùng với cà chua. Rồi mình ăn kèm với giá và một ít rau thơm. Bạn có thể thêm rau muống bào tùy theo ý thích nha. Cho thêm vài lát ớt nữa nè. Chúng ta tiếp tục cùng nhau vào bếp làm món cháo cá. Món ăn nóng hổi, hấp dẫn, lại tốt cho sức khỏe. Nấu món này không khó, nhưng có khá nhiều điểm cần lưu ý để tránh những lỗi hay gặp phải. Chúng ta sẽ khử hoàn toàn mùi tanh cá, thay vào đó là mùi thơm, vị ngọt từ cá, từ nấm, hòa quyện với những hạt cháo nở bung, ngon tuyệt vời luôn. Có thể nói món này là một sự kết hợp hoàn hảo của tất cả các nguyên liệu. Thời tiết mưa lạnh hoặc ai đi làm về mệt, húp được một tô cháo cá nóng như thế này thì bảo đảm sẽ thấy khỏe liền luôn. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần có để làm món ăn này nha. Mình sử dụng một ít nấm rơm hộp nha các bạn. Và mình sử dụng thêm một ít nấm này nữa nè. Mình cắt làm tư, cắt lớn lớn để còn giữ được độ giòn của nấm nha. Tiếp theo mình cho gạo vào nước vo sạch nè. Sau đó đổ ra rổ cho nó ráo nước. Bây giờ chúng ta phi hành nha. Mình cho dầu vào chảo nhiều một chút, khoảng nửa chén nha các bạn. Cho hành vào nè. Đảo đều mình phi lên ha. Khi thấy hành chuyển màu hơi vàng á thì mình tắt bếp. Độ nóng của dầu sẽ làm hành vàng thêm một chút nữa là vừa nha các bạn. Rồi mình cho ra cái vợt cho nó ráo dầu ha. Kế tiếp mình đun nóng dầu sôi trở lại. Dầu còn đang nóng đó, mình cho ngay vào chén hành. Làm dầu hành để chút nữa cho vô cá cho thơm hen các bạn. Phần cá này đó mình đã làm sạch rồi. Mình đã rửa qua muối và giấm. Bây giờ mình cắt nó ra để nấu cho dễ hen. Cá này mình mua ở chợ Mỹ á, không rõ tên cá là gì. Bạn nào biết thì nhớ comment cho mình biết với nha. Mình cắt cá ra thành 3 khúc ha. Tiếp theo mình cho nước trà vào đây. Và cho cá vào ngâm trong 2 phút. Mình rửa để bán mùi tanh cá. Mình hay làm cách này, hiệu quả lắm nghe. Mình rửa luôn cái đầu cá hồi nha. Xong rồi mình vớt ra rổ cho nó ráo nước. Tiếp theo mình chiên sơ cá để khử mùi, giúp cá được thơm hơn khi nấu cháo. Mình cho vào 3 muỗng canh dầu. Và mình cho hành tím vào nè. Phi lên cho thơm. Khi nghe mùi thơm á, thì mình cho cá vào nè. Trở đều để cá áo dầu hành. Cá hơi se mặt là được nha, không chiên chín nha các bạn. Mình vớt ra đây ha. Tiếp tục mình cho đầu cá hồi vào chiên luôn. Mình sử dụng thêm đầu cá hồi để lấy nước ngọt ha. Các bạn có thể sử dụng thêm một ít xương heo hầm để lấy nước ngọt cũng được. Hoặc không có cũng vẫn ngon nha các bạn.
Vậy là mọi thứ đã chuẩn bị xong. Mình tiến hành nấu cháo luôn nè. Cho vào nồi 3,5 lít nước. Mở lửa lớn lên. Khi thấy nước nóng lên hơi bốc hơi nhẹ đó thì mình cho cá vào nè. Mình sẽ luộc cá với nước nóng chứ không phải đợi sôi nha các bạn. Như vậy cá sẽ chín từ từ, cá sẽ ngon hơn đó các bạn. Cho thêm vào 2 củ hành tím và 1 miếng gừng đập dập cho thơm ha. Tiếp theo mình sẽ nêm vào đây 1 muỗng canh muối và 15g đường phèn. Nếu dùng đường cát thì các bạn cho 1 muỗng canh nha. Khi thấy nước bắt đầu sôi, mình hạ lửa vừa. Và nhớ hớt bọt cho nước được trong nha các bạn. Mình luộc từ 8 đến 10 phút là cá đã chín rồi. Mình vớt cá ra để giữ được chất ngọt của cá. Và để đầu cá hồi lại, mình ninh thêm khoảng 15 phút nữa cho nó ra hết chất ngọt ha. Trong lúc chờ, mình sẽ rang gạo. Cho 1 muỗng canh dầu vào chảo nè. Dầu nóng thì mình cho gạo vào xào. Mình đảo đều với lửa nhỏ vừa nha các bạn. Công đoạn này giúp gạo nhanh nở và hạt gạo không bị đổ nhựa nhiều. Như vậy nấu cháo sẽ ngon hơn nha các bạn. Khi thấy gạo chuyển màu trắng đục giống như hạt nếp là được á. Mình tắt bếp luôn. Đầu cá đã ra chất ngọt rồi. Mình vớt ra ha. Và mình dùng cái vợt này vớt sạch tất cả để loại bỏ cặn và có thể lẫn xương nữa đó các bạn. Vớt bỏ luôn hành và gừng. Tiếp tục thì mình cho gạo đã rang vào nấu nè. Mình nấu với lửa vừa nha. Khi cháo sôi thì mình hạ lửa nhỏ xuống một chút. Lưu ý là trong lúc nấu thỉnh thoảng các bạn sơ nhẹ nồi cháo để cháo không bị xích đáy nồi nha. Mình nấu khoảng 15 đến 20 phút ha các bạn. Và một lưu ý nữa là mình không châm nước vào lúc này để hạt gạo ngấm nước ngọt từ cá. Như vậy mới ngon nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ xào nấm nè. Cho 1 muỗng canh dầu vào chảo. Cho một ít hành tím băm vào phi lên. Khi thơm thì mình cho nấm vào ha. Xào lên. Nhớ là mình xào sơ để khử mùi hăng nấm, không xào chín hẳn nha các bạn. Và nêm vào nửa muỗng cà phê bột nêm gà. Và một chút tiêu cho thơm ha. Sau 15 phút, hạt cháo đã nở như vậy là được rồi. Lúc này mình châm thêm nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi trong quá trình nấu. Lưu ý là khi nấu cháo, nếu muốn thêm nước, các bạn nên thêm nước sôi chứ tuyệt đối là không được cho nước lạnh vào nha. Nếu cho nước lạnh vào thì hạt gạo sẽ bị đổ nhựa nhiều, cháo lềnh và mất ngon đó nha. Mình sẽ cho thêm 1 lít nước sôi vào. Tổng cộng lượng nước cho vào là 4,5 lít. Bây giờ chúng ta cho hết phần nấm đã xào vào sau cùng để nấm không nhũng và vẫn còn độ giòn nha các bạn. Và bây giờ thì mình nêm cháo luôn nè. Trừ đi lượng muối và đường đã cho vào lúc luộc cá thì mình sẽ nêm thêm vào đây 2 muỗng canh hạt nêm nè, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng canh bột ngọt cho điều vị. Bạn nào không dùng bột ngọt thì mình không cho vào nha. Mình nếm thử lại. Vừa rồi đó các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh lại theo khẩu vị gia đình ha. Lưu ý là đối với món cháo cá thì chúng ta nên nêm độ mặn vừa phải để khi ăn còn cho thêm nước mắm hoặc tương vào mới ngon nha. Cháo sôi một dạo là nấm đã đủ chín rồi. Mình tắt bếp luôn. Và mình cho cá vào cho nóng nè. Cho vài cái đầu hành. Rắc thêm hành lá, gừng sợi, hành phi, tiêu nữa cho thơm ha. Mình đã hoàn thành xong nồi cháo cá. Nhìn ngon quá phải không nè? Nếu có ở đây các bạn sẽ nghe mùi thơm hấp dẫn của cháo nóng. Thật sự làm cho mình muốn ăn ngay luôn đó các bạn.
Mình múc cháo ra tô và thưởng thức thôi. Khi ăn rắc lên mặt vài sợi gừng, hành ngò, tiêu. Hành phi thì không thể thiếu nha. Một chút đậu phộng rang, thêm một chút tương ngọt nữa. Các bạn cũng có thể dùng tương ăn phở cũng ngon nha. Bạn nào thích ăn giá thì mình cho thêm vô nha. Dọn kèm với khúc cá luộc nè, cho mỡ hành đậu phộng rang lên cho thơm hen. Nhớ thêm chén nước mắm mặn nữa nha, với vài lát ớt nữa. Nếu bạn đang thèm một món nấu từ nước lèo nóng hổi mà còn ngại về thời gian công sức chế biến, thì hãy cùng mình thực hiện ngay món bún cá đặc biệt từ cá mòi hộp này nha. Nguyên liệu chính chỉ từ cá hộp, nhưng món nấu này lại có vị ngon riêng mà bún cá tươi truyền thống phần nào không có được. Cách nấu rất dễ, không cần nguyên liệu phức tạp, không mất công sức và nhiều thời gian chế biến. Bún cá mòi hộp có vị nước lèo thơm ngọt, hoàn toàn không có mùi tanh cá. Rất dễ ăn nên ai không quen mùi cá vẫn có thể thưởng thức. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay nha. Cũng như các món nấu khác, đầu tiên mình sẽ sơ chế các nguyên liệu ha các bạn. Mình sẽ gọt trái thơm này ra. Trái lớn thì mình dùng khoảng 1/4 trái là được. Mình cắt miếng tam giác như thế này. Thơm sẽ tạo thêm vị chua ngọt thanh nhẹ cho món ăn và mùi của thơm sẽ làm bán đi mùi tanh của cá, nên phần thơm không thể thiếu nha các bạn. Tiếp theo là cà chua, mình lựa trái chín đỏ như vậy. Mình băm nhỏ ra một trái để chút nữa mình xào cho thơm nghe. Sử dụng thêm 2 đến 3 trái cà, cắt múi cao ha. Lấy bớt hạt ra để bớt vị chua nè. Các bạn nhớ là sử dụng cà chín đỏ sẽ ít chua và có thêm màu sắc nha. Hành tây thì mình dùng khoảng 1 củ vừa như thế này, cắt ra làm 4. Nếu củ lớn hơn thì các bạn dùng nửa củ thôi là đủ nha. Và mình dùng ở đây là 3 lát gừng nhỏ nữa, khoảng 15 gram đó các bạn. Và mình cắt chanh ra để lát nữa khi ăn bún đó, ai thích thì mình dùng thêm ha. Mình xắt nhuyễn hành lá ra để lát nữa mình rắc lên tô bún nha. Cắt nhuyễn mấy lá ngò gai ra luôn nha các bạn. Đập dập khoảng 2 tép xả, xong rồi mình cắt khúc ra như vậy, nấu để mình lấy hương. Các bạn đừng có băm ra nha, vì như vậy sả sẽ bị lẫn vào trong nước lèo, khi ăn sẽ bị xảm không ngon đâu nha. Mình cho nồi lên bếp nè, và cho vào đây 1 muỗng canh dầu. Khi dầu đã nóng thì mình cho 1 muỗng canh hành tỏi băm vào, phi lên cho thơm. Sau đó cho cà chua đã băm lúc nãy vào xào lên. Mình để lửa nhỏ, mình rim cho cà mềm khoảng 5 phút. Đúng ra riêng phần sốt cà trong cá cũng đã đủ rồi, nhưng mình chịu khó xào thêm 1 trái cà chua tươi như vậy. Nồi bún của chúng ta sẽ thơm ngon hơn rất là nhiều. Tiếp theo các bạn cho thơm vào xào chung nè. Lúc này mình tăng lửa vừa hết các bạn. Mình xào khoảng 2 phút là được rồi. Bây giờ mình cho vào nồi 2,5 lít nước lọc để nấu hết các bạn. Món này chúng ta chỉ cần dùng nước lọc để nấu đơn giản như mình, nhưng vẫn bảo đảm ngon. Nếu có thì bạn dùng thêm nước súp gà hoặc là nước dùng từ xương, dĩ nhiên nước sẽ ngọt hơn nữa. Kế đến là mình cho hành tây vào nè. Phần sả đập dập cho vào luôn. Cuối cùng là 3 lát gừng này, khoảng 15 gram đó các bạn. Mình nấu đến khi nước sôi. Các bạn hạ lửa nhỏ dưới trung bình và mình ninh trong 15 phút nha. Bước này giúp các nguyên liệu ra nước thơm, nồi bún của chúng ta sẽ ngon hơn đó các bạn. Trong khi chờ thì mình sẽ khui cá hộp nha. Đối với cá mòi hộp thì các bạn sử dụng loại nào cũng được hết. Mình dùng ở đây là 3 hộp cá mòi nhỏ như thế này. Các bạn có thể dùng thêm tùy thích nha. Bây giờ mình sẽ xào phần cá hộp này cho cá được thơm hơn nè. Cho dầu vào chảo khoảng 1 muỗng canh. Cho vào 1 muỗng canh hành tỏi băm, phi thơm hết các bạn. Rồi mình cho hết cá vào.
Đảo đều nhẹ nhàng, tránh cá bị nát nha các bạn. Khi cá sôi đều là được, mình tắt bếp luôn ha. Quay lại nồi đã nấu lúc nãy, các nguyên liệu thơm như là hành tây, sả, gừng đã ra chất thơm rồi thì mình vớt bỏ hết ra nha. Như các bạn cũng biết là cá hộp được hầm rụt xương nên rất là mềm. Mình sẽ múc ra 1/4 để chút nữa khi nào ăn đó, mình sẽ cho vào tô. Còn lại 1/4 cá cùng lượng nước sốt này thì mình sẽ cho hết vào trong nồi nấu để lấy nước ngọt nha. Như vậy khúc cá của chúng ta sẽ còn nguyên vẹn, đồng thời giữ nguyên mùi vị, không bị lạc cũng như là tránh bị nát cá. Và mình cho cà chua cắt muối cao vào sau cùng để cà không bị chín nhừ ha các bạn. Mình nêm gia vị nữa là xong nè. Cho vào 1,5 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh đường phèn. Nếu không có đường phèn, các bạn thay thế bằng đường cát cũng được ha. 1 muỗng canh nước mắm, 1 muỗng cà phê bột ngọt cho điều vị. Khuấy đều cho gia vị tan. Với lượng gia vị nêm như vậy, mình thử thấy rất là vừa rồi. Tuy nhiên các bạn nên điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Như vậy chỉ trong 30 phút mình đã có nồi bún cá thơm ngon cho gia đình rồi. Mình cắt chả cá chiên ra thành từng miếng nhỏ vừa ăn nha. Mình trình bày thành phẩm cho các bạn xem có hấp dẫn không nè. Đầu tiên thì mình xếp cá lên mặt tô bún nè. Tiếp theo thì mình xếp lên vài miếng chả cá. Cái này là nguyên liệu đi kèm thôi nha. Nếu không có cũng không sao, vẫn ngon nha các bạn. Cho thêm một chút hành ngò vào cho có màu xanh và mùi thơm. Cho thêm luôn một chút rau ăn kèm để trang trí. Chan nước lèo đang sôi vào ngập bún. Trong nước lèo sẽ có thêm cà chua và thơm nữa nha. Cho thêm hành phi cùng với ớt cắt lát hoặc là ớt sa tế cho cay cay mới ngon nha. Chúng ta sẽ thực hiện một món nấu đơn giản và rất dễ ăn. Món này luôn là cứu cánh khi cả nhà đã ngán cơm. Đó là nuôi thịt bằm. Chỉ cần một tô nuôi ngon lành, thanh ngọt nhưng lại đầy đủ dinh dưỡng như một bữa cơm luôn đó các bạn. Tiện ơi là tiện. Mình dùng thêm một ít nấm mỡ khoảng 200 g. Nấm nào lớn thì mình cắt đôi ra, nấm nhỏ để nguyên ha. Các bạn dùng nấm nào cũng được hết nha. Để cho nước lèo ngọt hơn, mình có cà rốt. Các bạn tỉa hoa đơn giản như vậy. Các bạn cắt tùy theo sở thích nha. Mình có một ít cà rốt trắng, mình cũng tỉa hoa giống như vậy luôn. Rau củ lấy chất ngọt rất là đa dạng. Các bạn có thể thay thế bằng các loại khác như là củ cải trắng, su hào, bắp trái hoặc là củ sắn cũng được. Phần cà rốt này mình để nguyên khúc cho vào nấu chung với xương nha. Mình dùng 400 g nuôi. Các bạn dùng nuôi từ bột gạo ăn sẽ đỡ ngán hơn là nuôi từ bột mì đó. Mình cho nước vào ngâm nuôi trong 20 phút. Mình có 300 g thịt xay, mình cho ra đây. Thịt này mình không cần ướp nha các bạn. Trong đa số các món nấu có sử dụng nước lèo đó, các bạn phải có xương hầm để lấy chất ngọt thì món ăn mới ngon nha. Mình có 700 g sườn non hầm để lấy nước ngọt. Sườn sẽ nhanh mềm hơn, rút ngắn được thời gian nấu. Đồng thời sườn sẽ là topping hấp dẫn cho món ăn. Có phần gân sụn rất ngon nữa các bạn. Tuy nhiên các bạn có thể dùng các loại xương khác như là xương ống, xương sống để nấu. Nước lèo cũng rất trong và ngọt nha. Sườn sau khi đã rửa sạch với muối và giấm thì thêm bước chần nữa để sườn thơm và nước lèo trong hơn nha các bạn. Mình cho nước nóng vào nồi và cho vào 1 muỗng cà phê muối. Cho sườn vào. Khi nước sôi mạnh khoảng 2 phút, các bạn thấy có đống bọt bẩn ở trên mặt như vậy thì mình tắt bếp và vớt sườn ra. Mình sẽ đem đi rửa sạch lại rồi mới hầm nha các bạn. Cho vô nồi 3 lít nước. Mình dùng nước nóng cho nhanh ha.
và mình cho sườn vô. Cho cà rốt, hành tây, hành tím, gốc ngò vào luôn. Tiếp theo là một muỗng canh muối hạt 15g và 40g đường phèn. Mở lửa lớn cho nước sôi mạnh. Trong 10 phút đầu tiên này các bạn hớt bột kỹ nha. Sau đó hạ lửa dưới mức trung bình để mình ninh sườn. Để cho nước lèo mình trong đó, các bạn không ninh đầy nắp nha. Nước dùng này các bạn có thể nấu nhiều, bảo quản trong ngăn đông. Khi nào cần thì có. Mình có clip chia sẻ rất kỹ về cách hầm xương. Bạn nào cần tham khảo thì mình vào link bên dưới phần mô tả của video này để xem nha. Và đây là 30g tôm khô để tăng thêm chất ngọt cho nồi nước lèo đó. Các bạn nên rửa sạch và rang sơ để tôm được thơm hơn nha. Mình cho vào lưới lọc này để chút nữa dễ lấy ra đó các bạn. Nếu không có lưới lọc thì các bạn dùng túi vải cũng được. Thêm một bí quyết nhỏ. Mình cho vào đây 2 muỗng canh hành phi vàng. Cho chung vào đây luôn ha. Hành phi sẽ giúp nước lèo thơm hơn rất là nhiều đó các bạn. Mình cho lưới lọc này vào nồi luôn. Mình sẽ hầm khoảng 1 tiếng nha. Nếu hầm áp suất thì các bạn hầm 3 phút. Sau đó chờ hạ áp suất khoảng 30 phút thì mở nắp nha. Trong khi chờ mình sẽ đi luộc nuôi. Cho nước sôi vào nồi và cho vào 1 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh dầu để nuôi được bóng bẩy hơn. Mình cho nuôi vào luộc từ 8 đến 10 phút tùy theo từng loại nuôi. Nuôi đã mềm rồi thì mình vớt ra thau nước lạnh. Dạo rửa và vớt ra rổ cho thiệt là ráo nước. Sau đó cho vào 1 muỗng canh dầu hành phi, trộn đều để nuôi được thơm hơn và không bị dính vào nhau. Tiếp theo thì mình xào thịt, cho vào chảo 1 muỗng canh dầu, cho hành tím vào trước. Rồi đến tỏi, phi lên cho đến khi các bạn thấy chuyển màu hơi vàng nhẹ. Lúc này mình cho thịt vào xào nha. Dầm cho thịt nó tơi ra. Thịt xay thì các bạn dùng thịt nạc dăm, thịt nạc vai, tự băm hoặc là mình mua thịt xay sẵn cũng được. Thịt phải có một ít mỡ sẽ giúp thịt mềm hơn và không bị khô sạm khi ăn nha. Và mình nêm vào 1 muỗng cà phê hạt nêm và nửa muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê tiêu. Cho vô thêm 2 muỗng canh nước để thịt không bị khô. Xào đều lên cho tan gia vị thì mình cho ra tô luôn. Lưu ý là trường hợp không có xương hoặc là muốn nấu cấp tốc đó. Sau khi xào thì các bạn cho nước sôi vào và rau củ vào nấu cũng được. Tuy nhiên sẽ không ngon bằng có nước xương hầm nha các bạn. Tiếp theo thì mình cho vào chảo nửa muỗng canh dầu và cho nửa muỗng canh hành tỏi vào phi thơm. Và mình cho nấm vào xào lên. Cho thêm một chút nước, xào sơ cho nấm thơm là được ha. Quay lại với nồi nước lèo. Sau 1 tiếng sườn đã mềm rồi. Mình vớt tất cả bỏ ra, chỉ trừ lại sườn thôi nha. Sau đó thì các bạn cho cà rốt đã tỉa hoa vào. Nấu với lửa nhỏ thêm khoảng 5 phút nữa là cà rốt mềm. Châm thêm 500ml nước để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi hầm đó. Bây giờ thì mình nêm gia vị cho nồi nước lèo luôn. Ngoài lượng đường và lượng muối đã nêm vào lúc ban đầu khi hầm xương, với 3 lít nước lèo, mình sẽ nêm thêm vào đây 3 muỗng canh hạt nêm, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê muối, nửa muỗng canh nước mắm cho dậy mùi thơm nè. Trộn đều và thử lại. Theo mình rất là vừa luôn. Tuy nhiên các bạn có thể điều chỉnh theo khẩu vị gia đình ha. Cho nấm vào sau cùng. Đầu hành nữa cho thơm nè. Các bạn hạ lửa thiệt nhỏ để giữ nóng nha. Cho nuôi vào tô. Thêm thịt bằm. Cho hành ngò, hành phi và cho vài miếng sườn với cà rốt nữa nè. Chan nước lèo đang sôi vào.
Món bún mọc với nước dùng ngọt thanh, viên mọc giòn dai, sườn non mềm thơm. Đây là món ăn vừa dễ nấu lại vừa dễ ăn. Người lớn và trẻ nhỏ đều thích, rất thích hợp cho những ngày hè nóng bức. Món bún được nấu từ những nguyên liệu dễ tìm, cách nấu lại rất đơn giản. Chỉ cần vài lưu ý là chúng ta sẽ có ngay món ăn ngon lành đổi vị cho gia đình. Nào cùng vào bếp với mình nha. Mời các bạn tham khảo những nguyên liệu cần chuẩn bị sau đây. Để nấu món bún mọc thì mình có ở đây là xương heo và sườn heo. Các bạn có thể sử dụng sườn heo không cũng được nha. Chỗ xương này thì mình đã rửa sạch với muối và giấm. Bây giờ mình sẽ đem đi sơ chế. Mình chần xương qua nước sôi khoảng 2 phút. Sau đó mình vớt ra rửa sạch dưới vòi nước. Đừng bỏ qua bước này nha các bạn. Nó sẽ giúp nước dùng của mình thơm và trong hơn đó. Khi chọn mua giò sống làm sẵn thì các bạn chọn giò sống tươi ha. Có đắt mới nhất để giò sống được ngon và dai hơn nha. Có nhiều bạn hỏi mình giò sống là gì thì hôm nay mình sẽ trả lời luôn ha. Giò sống là thịt được quết lạnh cùng với một số phụ gia khác. Nó trở nên thành một khối nhuyễn, dẻo và mịn, được gọi là giò sống. Cách làm giò sống thì rất là dễ các bạn. Mình sẽ chia sẻ ở video khác nha. Sau khi chần sạch xương rồi thì mình sẽ đem hầm xương nha các bạn. Cho vào nồi 4 lít nước. Mình cho nước nóng nấu cho nhanh ha. Cho xương cùng sườn heo vào. Mở lửa lớn cho nước sôi. 15 phút đầu tiên này thì thường có bọt nhiều. Các bạn nhớ hớt sạch bọt để nước lèo được trong nhé. Tiếp theo thì mình cho vào 1 muỗng canh muối và 1 muỗng canh đường phèn, khoảng 20g đường nha các bạn. Bây giờ mình gói hành tím vào giấy bạc. Có thể thay thế hành tím bằng hành tây cũng được ha. Và mình cho vào nồi chiên không dầu, nướng lên cho thơm là được. Mình sẽ nướng với nhiệt độ là 370 độ F trong 10 phút ha. Hành tím sau khi nướng xong thì mình lột vỏ ra. Khía dọc của hành và mình cho vào nước xương để hầm chung. Hớt bọt xong thì các bạn hạ lửa nhỏ vừa. Trên mặt nước nó vẫn sôi nhẹ như vậy là được nè. Mình không đậy nắp nha. Tiếp theo với nấm mèo, sau khi ngâm nở và rửa sạch rồi thì mình cắt nhỏ ra như thế này. Không cắt quá nhuyễn để khi ăn giòn hơn nha các bạn. Mình sử dụng là 80g nấm đã ngâm nở rồi đó. Nấm tươi này thì mình cắt ra làm tư. Nấm thì tùy thích nha các bạn. Nếu mà có thì các bạn cho vô cho ngon, còn nếu không có cũng được. Các bạn có thể sử dụng nấm rơm nè, nấm đông cô tươi, tùy thích nha. Nấm nào nhỏ thì mình để nguyên. Mình khứa dấu cộng ở giữa để trang trí cho đẹp ha. Để tô bún mọc của mình thêm hấp dẫn á, thì mình sử dụng thêm chả lụa hoặc chả quế nha. Mình cho thêm vào nha các bạn. Và mình xắt ra thành từng miếng như thế này. Nếu có gốc ngò thì các bạn cho vào hầm chung cho thơm nè. Không có cũng được, không sao. Tiếp theo thì mình ướp vào giò sống 1 muỗng canh hành tím băm, 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng cà phê đường và nửa muỗng cà phê tiêu. Rồi mình cho nấm mèo vào, trộn đều lên. Trong giò sống làm sẵn đã có ít gia vị nên các bạn lưu ý trước khi ướp nha. Bây giờ mình sẽ cho phần giò sống này vào tủ đông 40 phút giữ lạnh để giò sống được giòn hơn ha các bạn. Kế đến thì mình xào sơ nấm để bán đi mùi hăng và giúp nấm thơm hơn ha các bạn. Cho vào chảo nửa muỗng canh dầu. Khi dầu nóng thì mình cho 1 muỗng cà phê hành tím băm, phi lên cho thơm. Sau đó mình cho nấm vào xào lên. Và cho vào 2 muỗng canh nước. Nêm vào 1 muỗng cà phê bột nêm. Thêm chút tiêu nữa rồi mình tắt bếp. Quay lại nồi hầm xương, mình đã hầm được 1 giờ 40 phút rồi đó các bạn. Bây giờ mình sẽ vớt hành tím và gốc ngò ra.
Sau đó mình châm thêm vào 1 lít nước sôi để bù lại lượng nước đã bốc hơi khi hầm. Mình vớt bớt xương ra. Với lượng 4 lít nước lèo thì mình sẽ nêm thêm vào đây 2 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm, nửa muỗng canh bột ngọt. Khuấy đều và mình thử lại. Lúc này các bạn có thể điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Và cho nấm đã xào vào. Tiếp theo thì mình cho mọc vào luôn nè. Dùng muỗng cà phê múc để tạo thành những viên mọc vừa ăn. Rồi mình cho vào nồi nước lèo. Khi thấy những viên mọc nó nổi lên như thế này là đã chín rồi đó các bạn. Ăn đến đâu thì các bạn cho vào đến đó để mọc được giòn hơn khi ăn. Vậy là nồi nước lèo của mình đã xong rồi đó. Bây giờ mình dọn ra để ăn nha các bạn. Gắp bún ra tô nè. Xếp lên mặt sườn heo, chả lụa hoặc chả quế và một ít nấm, vài viên mọc. Sau đó chan nước lèo đang sôi lên. Cuối cùng mình rắc hành ngò cho thơm. Thêm một chút tiêu và ớt nữa nè. Vậy là mình đã có một tô bún mọc thơm ngon nóng hổi rồi đó. Mời các bạn cùng thưởng thức qua màn ảnh nhỏ với mình nha. Món bún mọc này thường sử dụng rau muống chẻ, bắp chuối bào, giá và một ít rau thơm ăn kèm. Nhưng hôm nay nhà mình chỉ có rau muống và bắp cải bào thôi, cùng một ít rau thơm. Nhà có gì thì mình dùng nấy nha các bạn. Các bạn nhìn nè, nước dùng trong, có vị ngọt thanh của xương hầm và nấm. Viên mọc tròn chấm cùng nước mắm bỏ vài lát ớt, giòn dai vị vừa ăn, thêm chút giòn sực sực của nấm mèo nữa, hấp dẫn vô cùng luôn. Mấy đứa nhỏ nhà mình thích ăn phần mọc này lắm, làm bao nhiêu cũng hết đó các bạn. Phần sườn heo thì cũng được hầm mềm, vừa ăn rất là ngon. Món này đổi vị trong những ngày hè nóng bức mệt mỏi là hết sảy luôn đó. Chúc các bạn nấu món bún mọc thành công nha. Nếu thích cách chia sẻ của mình, cho mình một like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem và đừng quên nhấn vào nút đăng ký, nhấn vào cái chuông để nhận thông báo xem nhiều video mới của mình nữa nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cô3bình dương.com để xem nhiều công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hẹn gặp lại các bạn trong những clip lần sau nha. Các bạn xem nước lèo trong chưa nè? Không có ván mỡ từ xương hầm, màu hồng tự nhiên của cà chua, thơm nhẹ mùi tôm. Vị ngọt thanh và chua nhẹ của cà chua rất là hấp dẫn, không ngấy nè, độ ngọt không thua gì nước lèo hầm từ xương đâu nha các bạn. Cà chua mềm nhưng không bị nhũng, viên thịt thơm ngọt, vị vừa vặn lắm. Đơn giản vậy thôi nhưng ăn rất là bắt. Cả nhà mình ai cũng thích cách nấu này. Vừa đỡ tốn thời gian, vừa ít béo, tốt cho sức khỏe nữa. Bạn thử nấu theo cách này cho gia đình nhé, chắc chắn ai cũng thích đó. Cháo phải dùng nóng mới ngon nha các bạn. Mời các bạn. Vị thơm và vị ngọt đặc trưng của cá hòa cùng chút thơm của hành phi, đậu phộng rang, tương hột, cay nhẹ của tiêu, gừng kết hợp với vị đắng hậu ngọt của rau đắng nữa. Phải nói là cay, đắng, ngọt, bùi đều có đủ trong món này, nên ăn rất là thấm luôn. Mình giã thịt cá ra nè. Cá này giã thịt lắm nha. Thịt ngọt mà ít xương nữa các bạn. Ngon không thua gì cá lóc đồng của mình đâu nha. Mình chấm thêm chút nước mắm ớt cho thêm đậm đà hen. Nấu cháo phải hơi lông lỏng mới ngon. Hạt gạo vừa nở, không quá nhừ hay quá đặc. Ngoài cháo cá lóc rau đắng, mình có thể biến tấu với loại cá khác cũng rất hợp nha các bạn. Cháo cá rất dễ ăn và dễ tiêu nữa nè, lại tốt cho sức khỏe nữa. Chúc các bạn nấu cháo và thưởng thức thật ngon nhé. Nước lèo rất thơm, đặc trưng của mùi cá hộp sốt cà. Các hương vị hòa quyện tạo mùi thơm rất dễ chịu. Vị nước lèo ngọt thanh thanh, nhẹ nhàng, rất là dễ ăn.
Mình dùng kèm thêm một ít rau muống bào, bắp cải nữa, giòn giòn rất là ngon đó các bạn. Đặc biệt nhất là bún cá hộp không tanh chút xíu nào cả, lại rất là thơm luôn, nên các bạn không quen mùi cá vẫn có thể dùng được. Thậm chí có thể nói vị bún của cá hộp dễ thưởng thức hơn là bún cá tươi truyền thống luôn đó. Bún nấu từ cá hộp, cách chế biến rất dễ mà vẫn có được món ăn ngon lành. Sườn mềm với sụn giòn rất là hấp dẫn, nuôi mềm bóng bẩy, ngập trong nước lèo thơm ngọt đậm đà. Thịt xào béo thơm làm tăng thêm độ ngọt ngào cho món ăn. Cà rốt được hầm trong nước lèo vừa chín tới, ngọt và thơm. Vừa ăn vừa húp nước lèo nóng hổi, ngon vô cùng luôn các bạn ơi. Món này rất dễ ăn, phù hợp với tất cả mọi người. Các bạn cứ nấu theo công thức và liều lượng gia vị của mình, bao ngon luôn nha. Chúc các bạn thành công!